đi thì ngày lại đó đi đi ngày gì chị lại nhớ chịu không có gì lại giờ nó ngày này em bắt được đi Dia kalau saya minum dulu. ra làm gì đâu mà Ini dia. Lo ada lalu ini dia. được con đi cùng em Terus má nó là chụp quay qua đi đi qua chưaครับ đó Có tàu hay là Này, Yasuki. Dạ, Dạ, với you mà liền bộ. là vậy Cái này hey Yasuki la. Đây là cái. Yasuki. cái mà đi mà cái là đấy mà vô mà vô Bắt đầu ông thằng hô. Đó. mà vô ta สวัสดีครับ Sa khở là. Yasuki đứng. Cô chỉ đi tao tao mấy tên này cô. Hơn đây. น้ำจังเลย Chị. รุชิครับนี่ Đó là gì?ก็ซื้อ Lần là này. Hơn đây lần là. Lần là đi. น้ำมัน Đi luôn này. ใช่ครับ Lần là. Lần là. เนี่ยวิดีโอ Đây là xe. เฮ้ยทางนี้เลยนะที่แต่กระโดดที่อ้อยมีหลายมึงยืนจะมาใกล้เลย rồi cái vui à là vui lên nó bảo qua này ăn xíu nhiều đúng không là nào เจ้าที่เวลีอยู่ไว้น้อยอ่ะไว้มาอันอยู่ในทางน่ะ nó lại chịu từ lại là เรี giá ยบ tiền ร้อย là ชอนมันต้องเอานี่กระเบอร์เรียบร้อยกระเบอร์นี่ก็ทางที่อ่ะเว้ยโอ้ยได้ Mà chứ mà cô. อยู่ไว้อยู่มามันนะอยู่ท้ออยู่มาท้อเสียหน่อยแต่ว่า